Máy cày. Tractor. Máy cắt lúa. Rice cutting machine. Máy chở lúa. Crawler tractor. Máy bay không người lái nông nghiệp. Agricultural drones. Lovekids channel. Máy cày. Tractor. Máy cày bánh lồng đang trục đất ruộng để chuẩn bị vụ lúa mới. Sometime later. Máy bay không người lái nông nghiệp. Agricultural drones. Máy bay không người lái nông nghiệp đang phun thuốc và rải phân bón giúp cây lúa khỏe hơn. Sometime later. Sau một thời gian chăm sóc,
lúa đã chín, chuẩn bị thu hoạch. Máy cắt lúa. Rice cutting machine. Máy chở lúa. Crawler tractor. Máy cắt lúa. Rice cutting machine.
Lovekids channel. Subscribe. Đăng ký kênh để xem nhiều video hay.